us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hồi cập nhật thiết chúng sinh, diễn chiến diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư, ly khổ đạt lạc, tất chư vô sanh. Homage to the Blessed Noble and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Tô Chu Che Do Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu To Xie. Mô mô Tạc Đạc Tha Tô Già Đa Gia A La Hờ Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. It's working. Okay, fine. Thank you. Okay. Thank you. Can you hear me? Can you hear me now? Yes. Okay, very good. Sorry about that. We have some problems with the microphone. So he's going this afternoon to the TV station, Vietnamese TV station. There is 2-year anniversary. Ai muốn đi chiều nay có cái chương trình có chuyện ở đài truyền hình, có ai muốn tới chơi? Okay. No one. Okay. Good. Fine. I'll be by myself. Okay. We are lecturing on the Vajra Sutra in Rosemead today. We on slide. Well, how can it be the slide number here? That's too high. What happened to my slides? Let's see. There's so many problems. Okay, that's the wrong one. Okay. Okay, we're on slide number 9 on the PowerPoint file. We are starting to lecture on the Vajra Sutra. Anyone online? Anyone online? Jasmine? Oh, okay. Oh, okay. All right. Vajra Sutra. We slide number 9. We should look into the Thiên Thai has 5 aspects of the sutra. We could do a quick survey of its meaning, of its purport. Cái tông Thiên Thai có cái truyền thống là có cái truyền thống mình nhìn, có một cái phương pháp để mà nghiên cứu cái ý nghĩa, tìm hiểu cái ý nghĩa đại khái của cái kinh qua 5 cái khía cạnh. To the title, substance, doctrine, function and mark. Qua cái 5 khía cạnh của cái đề, của cái thể, của cái giáo lý, của cái dụng và của cái tướng. Okay. The title of the sutra, this Vajra Paramita Sutra, is a title that talks about the truth, reflects the truth. Cái tên của kinh này là kinh Kim Cương Bát Nhã Ba La Mật Đa Kinh. Và cái kinh và cái tên là tên về cái sự thật, về cái trí hệ, về cái sự thật của trong vũ trụ này. The substance of the sutra is it brings on the truth or the reality of things as we cannot see it.
as normal people cannot see it. Cái thể mà cái kinh này á, là nó bàn về cái sự thật. Sự thật là cái mà quý vị thấy không được. You cannot see it yet. And that's why it's important for us to tell you about it. Cái sự thật là quý vị thấy không được, thành chúng tôi phải cần nói cho quý vị nghe, phải diễn tả cho quý vị thấy. We need to describe it to you. Okay? So that you have a chance to see it for yourself or experience for yourself once your cultivation level is advanced enough. Thành chúng tôi phải giảng cho quý vị biết, phải mô tả cho quý vị nghe để quý vị có thể thể hội được khi mà quý vị kinh độ quý vị đủ cao. Okay. It's a lesson in humility. Cái này là một cái bài học về cái khiêm tốn. Okay. Only the Buddhist teachers would tell you this. Có những thầy bên Phật giáo mới nói cái gì thôi. You're so confused and we have no way of explaining it to you. Quý vị không thấy được cái sự thật, quý vị rất là mê hoặc bị mê muội, mà không cách nào mà giảng quý vị được hết. We have no way of telling you. There's no way to explain it to you. Không cách nào mà giảng quý vị được cái sự thật hết đó. You cannot possibly describe the truth to you. You can't. The only way we can do is that we need to shock you a little bit. Cách duy nhất là có thể làm quý vị hơi cần phải thức tỉnh quý vị. So that you become more humble, để quý vị phải khiêm tốn. The requirement for cultivation is humility, folks. Cái muốn tu hành đó, cái điều tiên hay là tu hành là quý vị phải cần biết khiêm tốn. You have to come to the realization that you're so confused. Okay? You're not as hot as you think. Boy, I sound more insulting every time, don't I? Quý vị mà quý muốn tu, quý vị phải thức tỉnh rằng phải biết khiêm tốn và ý thức được rằng là cái sự hiểu biết quý vị nó rất là hẹp hòi. You have to come to grips with the fact that your understanding is so narrow. Okay? Cái biết quý vị nó nhỏ dễ sợ, nó hẹp hòi không thể tưởng được. Okay? There's so much more you don't know. Có nhiều cái quá quý vị không thể biết được. And the way you go about and the Buddha taught us a way to go about broadening your understanding. Đức Phật dạy truyền ta một cái pháp để giúp quý vị mở cái tâm trí quý vị ra. Buddhism is about broadening of your mind. Phật pháp á, mục tiêu Phật pháp á, là để mở mang cái trí tuệ của quý vị, mở rộng cái tâm của quý vị. Okay, so you need to come to Buddhism with an open mind. Tại quý vị muốn học Phật pháp là phải biết cởi mở. Okay, Buddhism is very hard to swallow. Cái Phật pháp nó khó nuốt, dễ sợ lắm. It's very difficult to digest. Nuốt xong rồi tiêu hóa cũng rất là khó nữa. Okay, it's not that easy. Nó khó dễ sợ lắm. It's not easy to understand. Khó hiểu. It's very easy to accept. Khó mà nhận. It's very difficult. It's not easy to accept. It's very difficult to practice. Tu hành nó rất là khó. So why bother? Vậy tu làm cái gì? I don't know. I do it for a living, so I can't tell. Nhưng vậy mình tu làm cái gì? Tôi không biết trả lời cái vì sao nữa. Tại vì tôi cả đời tôi chỉ là tu thôi. Bây giờ tôi chỉ tu, thành ra có nói là không làm tu, không biết làm chuyện gì khác. I tell you the truth. If every day I don't cultivate, I get bored. Sự thật bây giờ, it's so sad. My life is so crazy nowadays. If I get up in the morning, I say, oh, this morning I think I should take it easy. I would feel so bored in about 5 minutes. Nó khổ gì cái gì không? Bây giờ cái trình độ tôi á, cái tình trạng tôi á, buổi sáng vậy khi mình lười, thôi bữa nay mình lười một bữa đi. Mình lười được có 5 phút á, bắt đầu mình chán. I really get bored. I have nothing to do, I get bored.
If I goof off for 5 minutes, I get so bored. It's so sad. It's so upside down nowadays. Bây giờ tôi là cuộc đời tôi nó điên đảo với sợ. Không có chuyện làm mà không có làm Phật pháp là bỗng nhiên cuộc đời mình nó thiếu thú vị. Okay. So that's why I force myself to go to the temple. Bởi giờ cuối tuần tôi phải cố ý tới chùa. What for? So that I can look at your face and yell at you. Để mình nhìn mặt quý vị để mà chửi quý vị. I made fun of movie stars. Tôi đọc quê mấy minh tinh. Okay. I insult monks and nuns. Chửi thầy, chửi mấy cô. Why is that? Yes. What do you mean I can't help it? Yes, I can. Be reasonable. I do have a choice, Tex. You're so wrong. You tell the truth. You're telling the truth. You're speaking the truth. You can't help but insult people. Because they're facts and they're mad. No, that's not true. That's not true. Ông này ông nói hay lắm. He has a good point. He has a good point. He says that if you speak the truth, you can't help but insult people. He's on my side. As you can tell by now. He's a convert now. Yes. Yeah. You said I'm trying to help them. Okay. Here's the thing. Okay. It's not that hard to tell you the truth. Thực ra nói chuyện thật, nói chuyện mô tả sự thật cái gì nó không có khó đâu. Nó dễ lắm. It's very easy. But it's never the purpose to tell you the truth. Sự thật là không bao giờ muốn diễn tả sự thật cho quý vị nghe. Okay. The purpose of the Dharma, to speak Dharma, is to get you to see the truth. Okay. Cái mục tiêu mà nói pháp là để giúp quý vị thấy được cái sự thật. It's not about to describe the truth to you. You're wrong. Không phải nói để mô tả sự thật quý vị nghe đâu. It's the polite way of saying that. The real purpose is to get you to understand the truth, to see the truth for yourself. Muốn quý vị thấy cái đó, muốn quý vị hiểu được cái đó. Okay? You get the key word here? It's not about describing it to you. It's about getting you to understand it. Không phải để quý vị thấy, hiểu, mà muốn quý vị thể hội được, quý vị chứng nhận được cái sự thật mới là quan trọng. Biết nó không quan trọng. Because if I were to describe the truth to you, it's called, would you like to know what the truth is? Quý vị muốn biết sự thật là gì không? Yeah. On this line number 2, substance is reality. You know what reality is? Biết sự thật là gì không bác Thân Hương? Sự thật là gì bác biết không? Tên sự thật là gì? Truth can be described to you as true emptiness. Cái sự thật nó có thể gọi là chân không. What is true emptiness? True emptiness is something I'd like you to see for yourself. If you follow my instruction, you will see it for yourself. It's not about my describing to you what true emptiness is. It's about you seeing it. Tôi giảng chân không không có ý nghĩa gì hết. Cái quan trọng nhất quý vị phải thấy cái chân không là cái gì. Cái mục tiêu tôi nói pháp để quý vị thấy được cái chân không. My purpose of speaking Dharma is to help you, bring you along until to the point where you can see true emptiness for yourself. Mục tiêu nói pháp tôi là vậy, là muốn hướng dẫn quý vị từng bước. Okay. Cho đến lúc mà quý vị thấy được cái chân không là cái gì. Yeah. Chân không là gì hả? Nó tên là cái chân không. Nó có cái tên thôi. Giống như mình thân hương là một cái tên thôi. Chừng nào bác sinh làm thân hương mới hiểu thân hương là cái gì. Còn ngoài ra cái tên là chỉ là cái tên thôi. Đồng ý không? Người ta chỉ nhìn được tới cái tên thôi. Còn mình là thân hương. Có mình biết mình thân hương. Không ai biết mình thân hương là cái gì hết. The analogy, she writes the question, what is true emptiness? And true emptiness is just a word for reality, many words. Có nhiều cái tên lắm. Okay.
But the whole point is that her name is Chin Xiang. Chin Xiang is only a name. It's a convention. Only she knows herself what Chin Xiang is like. No one else. Well, that's what true emptiness is like. You have to see true emptiness for yourself. Okay? Then you truly know what true emptiness is. It's not meant to be a word. It's meant to be experienced. Cái chân không là không phải để mà muốn biết cái tên. Cái mục tiêu mà Đức Phật nói chân không để quý vị thấy được cái chân không. Thành chúng tôi theo cái truyền thống của Phật là bất chước như Phật vậy, giảng pháp để quý vị giúp quý vị thấy cái chân không, chứ không phải giảng quý vị để quý vị về khoe nó ngày này thầy tôi mới dạy tôi về chân không để tôi nói quý vị nghe chân không là cái gì đâu. Okay, I don't want you to walk away from this lecture thinking you heard today about true emptiness and you tell your friends and your husband and your buddy about true emptiness. And let me tell you about true emptiness, how wonderful it is. It's not about that. It's about experience. It's your personal experience. Okay? So it goes back to the question, why is it sometimes I appear to be so harsh? Tại sao lâu lâu tôi có vẻ hơi gắt gao như vậy? Because you refuse to follow my instruction. Tại vì không chịu nghe lời tôi. I'm trying to show you how to get the true emptiness. You will not cooperate. Tôi muốn dắt quý vị tới cái chân không mà con nhỏ nó nhất định nó không chịu nghe lời tôi. She's always fighting me. Nhất định nó cãi thôi. He said, but. Okay, cứ ai cũng, you all have the same reaction. Cái vị, you all have the same reaction, all of you. Say, but. There's no but. Just follow it and you get there. Cái vị không cần phải cãi lộn. You don't need to fight me. Please. It's not that funny. It's tragic, you know. I cry every night in my pillow. Oh. Yes. He said, I sent her to the doctor, the temple doctor, and the doctor took a look at her and said he refused to heal her. You don't realize how funny it is, because we have an agreement between Thức and myself. I said, he will help. He will accept all the people I refer to him, and yet he turned her down. He said, no. Cái ông Thức thì vui lắm. Ông Thức với tôi là có cái sự thỏa thuận của nhau rồi. Ông nói là ông chỉ nhận người tôi giới thiệu tới thôi. Ok. Ông nói thầy cứ gửi người tới để con giúp cho. Vậy còn ông gặp ông Lan cái. She doesn't even know he rejected her. She still thinks that she's helping her. He didn't help her. And that's what he thought. She thought she understood why he's trying to help her. Not yet. I rest my case. You guys just don't get it. And you know, the funny thing is I told her to go to Thức like how long ago? 6 months ago, right? 3 or 4 months ago. She refused. And then she came like last month and look at her. Never said a thing. Anyway, you guys are so confused. What can I say? Yes. So why is it sometimes I need to be brutal with you? Because unless you get beaten up, you will not listen. Tại vì khi phải đánh quý vị mới nghe lời.
Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. What did he tell you? Yeah. So what's the problem? Mm-hmm. Yeah. Yeah, and will help your sexual urges too. Yeah. What else? Well, if I send you there, you should follow his exercise. What the point am I sending you there if you refuse to cooperate with him? You're doing the same exact damn thing you're doing to me. Excuse my language. You're supposed to learn. You're supposed to learn, follow instructions. You don't follow instructions, how are you going to learn? Okay? Trying to understand too much. Just do it. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? All right. Number 3, doctrine. The doctrine is the how to cultivate. Because cultivation is probably one of the more interesting things you can do in life. Cái tông chỉ này là gì? Là dạy chúng ta cách tu hành. Okay, this is in fact because this sutra is about cultivation. Cái kinh này là kinh về tu hành. And this is one of the most researched. Cái kinh này là một cái kinh mà rất nhiều người nghiên cứu. The most copied. Rất nhiều người bắt chước. In fact, a lot of externalists, they get a copy of the sutra so that they can investigate its principles and apply them to their own practice. Rất nhiều người ngoại đạo tới thỉnh cái kinh Kim Cang này của bên Phật giáo để đem về nghiên cứu, để họ áp dụng những cái đạo lý này trong cái phương pháp tu hành của họ. Okay, this is very popular with the externalists. Ngoại đạo rất thích cái kinh Kim Cang này. Okay. In particular, the Chan people love this Vajra Sutra. Nhất là bên Thiền tông thích cái kinh Kim Cang này lắm, because its principle is very profound, and the many like 6 patriarchs and 5th patriarchs are known to have enlightened through this sutra. Nhất là ngài Lục Tổ và ngài Ngũ Tổ đó được nổi tiếng nhờ cái kinh này mà được giác ngộ. Okay. The secret school love it. Bên Mật tông thích because it is a way. If you understand the sutra, it is a way for you to perfect your Vajra. Kinh Kim Cang này một cái vị nghiên cứu kinh này hiểu được thì là cái phương pháp để quý vị hoàn thành được cái luyện thành cái Kim Cang. And this is what the secret school people are very impressed with. Nhưng mà bên Mật tông thích cái Kim Cang đó, because Vajra is one of the best dharmas you can practice. Kim Cang một những cái
thứ mà quý vị tối cao mà quý vị có thể luyện được. The function here is don't be overly concerned. The sutra here has principles that's applicable to the proper potential. Kinh này đừng nghĩ phải cần cao siêu mới hiểu được đâu. Những người kinh này nó có thích hợp cho tất cả mọi cái trình độ. To very confused to the very advanced people. Cho người trình độ rất là thấp cho đến trình độ rất là cao. What do I call very confused? Cái người trình độ thấp là gì? Anyone like to venture? Randy, what's the lowest level you can think of? Potential. Okay, let me rephrase it. What's the low level potential you can think of? Trình độ thấp là trình độ gì? Okay, since you are still full with this most excellent lunch today, chắc quý vị ăn còn chưa no rồi. So let me explain to you my perspective. What's one of the low potentials that is very difficult to teach. Quý vị nghe một cái trình độ thấp mà rất khó dạy. Very, very difficult to teach. It's the people who advocate love. Cái trình độ thấp mà rất khó dạy là cái trình độ mà người đề cao tình thương. Am I offending anyone? Tôi có làm phật lòng của ai không? Có ai phật lòng ai ngày hôm nay không? Yes, he's offended. Yes, I apologize. Tình yêu. Talking about love. Love. The people who promote love are the most difficult to teach. Những người mà đề cao tình thương, tình yêu là những người khó dạy nhất. Yes, text is. Huh? Any people who promote love. Very difficult to teach. Very difficult. Yes, Thomas. Specifically about like romantic relationships, or what about people who use love and sort of more like kindness or passion? Those are the worst. Those people who teach about love as a form of compassion, as a form of worthwhile aspiration, worthwhile pursuit, very difficult to teach. It's so confused. Cái nhóm người đó mà chủ trương về cái tình thương, với tình ái này nọ, cái nhóm này khó dạy dễ sợ. Yes, anyone on the girl side? Bên phụ nữ có ai có thắc mắc gì không? Why is that? Yes. Because love is one of the most confusing forces you can be in contact with. Tại vì cái ái tình là một trong những cái lực mà nó làm cho mình tối tăm nhất. Think about it. Cái mình nghĩ cho quay. Think about people who are in love, những cái người đang yêu đương đó. Can you think of someone who's in love right now, Amy? And you thinking about one of the most people who are reluctant to listen, who are unable to listen, to receive instructions. Cái người mà đang yêu thương, cái người mà đang đắm đuối trong cái tình ái tình đó, khó nghe lời như vậy. They don't listen anymore. Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yes, Thomas. Thomas, very interesting topic here. Third question so far today in 5 minutes. Yes.
Christianity is pretty confused. It's like a lot of people are motivated. Not the money, not the Christian money. So the same truth. It's not confused. It's not true because Christianity has some very good aspects. So do many other religions. They have the proper teaching. Just some people are confused about the teaching. That's all. Tôi nói là mấy cái thiên giáo đó không phải là họ sai, họ có đúng rất là nhiều. Cái lý thuyết họ rất là đúng. Đều có một số người họ hiểu lầm về cái lý thuyết đó. Okay? And some of the principles I disagree with, of course. Và nhiều cái lý thuyết tôi nghĩ là sai. Nhưng đều có nhiều rất là đúng. Some are very good. Okay? The difficulty is this. Khó không phải là sai. It's very difficulty is you cannot tell what is good, what is wrong. What is right and what is wrong. Quý vị không thấy rõ được cái sai với cái đúng. Mới nguy hiểm. That's why it's so dangerous. For example, and please take this with a grain of salt because I'm very biased. Tôi chẳng ví dụ quý vị nghe. Cái này là tôi nói ví dụ trong cái phương diện cá nhân tôi nó hơi cực đoan một tí. In Buddhism, everything I learned about Buddhism I found out to be true. Sự thật quý vị nghe nè, tất cả mà tôi học trong cái Phật giáo nó đều là đúng hết. It is a blessing. Cái đó là một cái phước lớn không thể tưởng được, bác Thân Hương ạ. Okay. Mình không hiểu, nhưng được khi mà nghe rồi đầu nghe mình cũng hiểu, để từ từ khi mình tu mình thấy cái đó nó đúng và nó sai, không có gì nó sai hết. See, Buddhism is such a way that you don't understand what you hear initially, and if you keep on cultivating, you see that it's true. None of it is false at all. Chưa có thấy cái gì mà sai hết. Nó dễ sợ như vậy đó. Okay? Questions? And my point here is that it's very it's very difficult to try to explain to people who are confused about love. Khó mà giảng cho những người ta nghe về cái chuyện tình yêu với lại tình thương với lại ái tình. Okay. It is part of human existence. Cái chuyện ái tình, tình thương, tình yêu là cái chuyện căn bản của cuộc đời của người. Okay. It's something that is part of the human condition. Okay. It's no big deal about it. The point here is that we should not be confused about it. That's what Buddhism is trying to tell you. Phật giáo nói cái gì là không nên bị những cái chuyện đó nó làm mình mơ hồ, làm mình mê muội thôi. Okay. Questions, comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Fact of the matter, the nearer you get to love, then the more likely that you'll be confused. Càng tới gần cái ái tình, cái tình cảm chừng nào thì mình càng dễ bị mê muội chừng đấy. Yes. Fourth question for the gentleman to my left. Sexual love. What else is there? Like what? Non-sexual love? I'm not talking about love between family members. I'm talking about sexual love. It's the most confusing thing. Love between family members is not as confusing as sexual love. Okay? Anything else?
Yes, Jimmy. Men have asked a lot of questions. How come the women are so quiet today? Usually it's the women who ask questions. What's going on here? Are we touching a nerve here? Yes, Jimmy. How do we prevent it? You can become a monk. Before you get there, it will not work for test. It won't work for me. Yes. So how do you? Before you get there, you meditate. Câu hỏi là làm sao mình đừng để cái ái tình, cái tình dục nó làm mình mê muội. Tôi nói thì tôi cười, tôi nói là quý vị có thể xuất gia. Tại vì xuất gia nó có cái pháp để làm cái vị bớt mê muội. Tôi nói nếu như mà con xuất gia không được thì sao? Không xuất gia thì thiền đi. You have to go to that. Yes, Vicky. I was going to say that I think the word love is a pretty loaded word. Yeah. A lot of people use it and they don't know what it is. And they use it as a guilt trip, they use it to make people do things, they use it for anything. And it's not love. But they say it's love. Yeah, it's a warm, fuzzy feeling. It gives you the love, gives you a warm, fuzzy feeling. They're using that feeling to sell to you what they're trying to sell. Okay? They're trying to sell meditation by saying that you love the sunset, you love the flowers, to smell the flowers. It's all a sales pitch. Okay? Because love invokes this notion of the soft and fuzzy feeling in you. That's what love means to all of you, all of us. That feeling, the good feeling inside of you. And they use that. That's what it invokes, that word invokes. But when I'm talking about confusion, is not so much a soft feeling, the warm, fuzzy feeling. I'm talking about the confusion that arises because of the sexual arousal. Okay? Any questions or comments? Okay, I don't know why I'm talking about sexual arousal. Maybe it's the boba tea that I gave to me. I haven't eaten yet. I haven't drunk it yet. Okay. Anyway, so going back to number 4 in slide number 9, point number 4, the function is the sutra is applicable to people with different levels of understanding or interest. Okay. Number 5, the mark. Okay. In Buddhism, mark is very important. Phật pháp, cái tướng nó quan trọng lắm. It's part of the process. Cái tướng nó quan trọng. Tại vì sao? Tại vì quý vị thấy cái tướng, you have to see the mark clearly before you can let go of it. Quý vị thấy cái tướng rõ ràng, quý vị mới xả được. Buddhism is about letting go. Phật pháp là biết xả. Okay. Your kung fu in Buddhism, cái công phu quý vị trong Phật pháp á, is not about strength. Không phải là cái sức. Okay. It's not about the chi you accrue in your đan điền. Không phải cái khí mà quý vị tụในcái đan điền. Okay. All those will lead to one thing. Tất cả những cái vị tu đó nó phải dẫn tới một cái chuyện thôi, là có thể xả được. Nếu all the skills you acquire, all the tools you hone and you perfect are for the sake of one thing, ultimately, for you to let go, để quý vị có cái khả năng để mà xả. So, for example, it may appear like during the process, the chi builds up in your dandian excessively, or you become so attached to something. But that's only a temporary state. It will eventually help you let go. Phải cần có cái sự bất thăng bằng đó
tới cực đoan, bỗng nhiên quý vị giúp quý vị có cái khả năng để mà xả. Yes. Ok, so câu hỏi là giữa cái thiền định với lại huệ với lại cái xả nó có sự liên hệ với nhau chỗ nào? Ok. Samadhi is a necessary ingredient for your undertaking. Cái định là cái mà quý vị phải cần có. You must have samadhi power. Quý vị phải cần có cái định, quý vị mới làm được. You must have samadhi power for you to do anything worthwhile in life. Quý vị phải cần có cái định mới có thể làm bất cứ cái chuyện gì quan trọng trong cuộc đời quý vị. And this is why even kids come to our temple. Bây giờ con nít nó vào chùa này, we teach them about samadhi. Con nít nó tới chùa luyện cho nó cái định. That's why I get my instructors to get even, how old is mine now? 3, right? Even get mine to get into full lotus. Mặc dù 3 tuổi thôi, dạy cho nó ngồi kiết già. I have a boy back there playing games right now, I think, on the computer. How old is he? 13? Your brother? Mikado. He's going to be 13. He's 12 right now. Okay. So, even at the age of 12, I still insist that he learns to sit in full lotus. Because full lotus is one of the secret to building samadhi power. 12 tuổi ngồi kiết già chưa được, nhất định tôi bắt nó phải huấn luyện để tôi ngồi được kiết già. Tại sao vậy? Kiết già là một cái phương pháp mà phát triển định lực bí mật trong cái tu luyện của chúng mình. It is a superior dharma to build samadhi. Đó là một cái phương pháp mà rèn luyện định lực mà bí mật bên thiền tông. So samadhi is a must. Nói tóm lại, cái định lực là cái gì phải có. We need to build our samadhi power. Mình phát triển cái định lực của mình. With samadhi power, then you naturally were able to pierce through the fog of confusion. Nhờ cái định lực đó là cái vị tự động sẽ thấy được qua cái màn vô minh của mình. We are not talking about conceptual understanding. Cái này tôi không nói về cái sự hiểu biết về cái lý trí của quý vị. You hear me, Amy? It's not, or she's sleeping already. The Vajra Sutra, the most famous sutra. We're not talking about understanding. We're not talking about your intellectual understanding. Cái này mình không nói về cái sự hiểu biết về lý trí của quý vị. We're talking about your ability to, I don't know what's the English word for it. I really have a struggle with this because the Vietnamese and the Chinese have a beautiful word. It means you experience with your body and mind. You experience it. It's not about understanding. You're there. You cross over the wall. You have to go beyond the wall yourself. Sitting here and describing it to you is useless to you. It's not the same as you being there, beyond there. You can see the breeze. You can see outside. You can smell the flower that you can't from here. It's all that experience. And what I can summarize that by the word wisdom right there. Wisdom is a realization that you're beyond the wall and you have all these new sensory perceptions, new sensory experiences that you didn't have before. That's called wisdom.
Boy, this is a beautiful way of explaining wisdom. Huh? Wow, can we put it in some kind of book somewhere? Must be the boba. Yeah, wisdom comes from boba. You see, wisdom is so nebulous of the word. Wisdom to me is a sense. It's more than sense. It's an experience. Cái huệ là một cái trạng thái, chứ không phải là một cái chữ, một cái trạng thái mà quý vị ở khác. Là quý vị phải giống như mình ngồi trong cái Phật điện này. Quý vị mình nhìn đây mình chỉ thấy được cái phía bên cái tường qua cái cửa thôi. Mình chỉ thấy được chừng đó thôi. Khi mà quý vị cái huệ là quý vị, khi quý vị huệ là quý vị có là quý vị đích thân đi qua khỏi cái bức tường, qua cái cửa, qua đứng với cái tường, bỗng như thấy một cái thế giới khác. Thế giới nó có hoa nè, nó có gió nó thổi hiu hiu nè, có mùi hương của hoa, có chim nó bay trên kia, mình bây giờ mình không thấy. Cái huệ là cái đó đó. Cái huệ là cái mà quý vị thấy được mà quý vị chưa thấy lúc trước. Experience, wisdom is something you experience you didn't have before. And samadhi is the ability for you to cross over the wall. Cái định là cái mà quý vị cần, cái sức mà quý vị cần để mà lết qua khỏi cái tường, qua cái cửa để mà qua phía bên kia. Đó là cái định. You see, without samadhi power you cannot make it past the wall. Không có đủ định quý vị không thể nào qua khỏi cái tường đó. So as long as you don't have enough samadhi power, nếu quý vị chưa đủ cái định lực á, all you can do is you can imagine what it's like to be on the other side of the wall. Nếu mà quý vị chưa có đủ định lực á, thì quý vị chỉ có thể tưởng tượng được thôi. Cái phía bên kia nó ra sao thôi. Is it clear? And this is a problem with intellectual understanding. Cái đây là cái sự hẹp hòi của cái sự hiểu biết. Intellectual understanding is you only describing what is there. You think it's there. You think it's there. Remember thought again. It's only a thought. It's not experience. Big difference. Thành cái sự hiểu biết của cái lý trí của mình á, là nó phần nhiều nó là cái tưởng tượng của mình, chứ không phải là cái sự thật mình thực sự mình thấy như vậy, mình tưởng tượng như vậy. You imagine it to be that way intellectually. It's not wisdom. Okay? Any questions about that? So we're done with samadhi and wisdom, right? Mình nói về yes. Kind of. Thầy có hỏi là như vậy thì cái giác ngộ với lại cái giác ngộ là một cái trạng thái của cái huệ là sao? Okay. Enlightenment is a special kind of wisdom. Giác ngộ là một cái loại trí huệ đặc biệt. Wisdom has many kinds. Cái trí huệ nó có nhiều cái loại khác nhau. Okay. Enlightenment is a kind of wisdom that enables you to see the entire truth. Trí huệ, cái giác ngộ là một cái loại huệ mà có cho phép quý vị thấy được cái sự thật. For example, let's be specific about it. For example, people are confused. Những người mà không có gì hết đó, they so confused because of their sensory organs. Cái người thường đó, người ta không biết là người ta bị cái lục quan, cái giác quan của họ làm cho họ mê muội mà họ không biết. Okay? So far so good. Now, the first level of wisdom in Buddhism, thì bên Phật giáo, một cái trình độ đầu tiên của trí huệ là you make it to first dhyana. Khi bị tới được cái trình độ gọi là sơ thiền. Which Mikado is at right now. Mà cái cậu 12 tuổi hiện bây giờ đã đạt tới được rồi.
When you reach that level, khi quý vị đắc được cái sơ thiền rồi, you have samadhi, a little bit of samadhi power, có một tí định lực rồi. Okay? He didn't have it until recently. Okay? So he's been working hard. I'm very pleased with that. So it's his reward. Instead of cookies or chips. Khi mà quý vị tới được khi quý vị mà tới được cái sơ thiền là có được một tí định lực như vậy thì quý vị bắt đầu mở một tí về. When you have limited samadhi power, that's when you have limited wisdom. Is it clear? That's why in Buddhism, wisdom is very clearly defined. Bên cái chiếu hệ Phật pháp mà rõ ràng lắm, không có chuyện mơ hồ đâu. Okay. We don't call, for example, know how which talks by wisdom. Dạng chúng tôi không gọi cái người mà có cái khả năng mà có thể chọn những cái cổ phần để mà đầu tư đó, chúng tôi không gọi đó là cái trí huệ. We don't call Mr. Warren Buffett as a pretty wise guy. Okay. Chúng tôi không gọi ông Warren Buffett là người có trí huệ. Okay. I call him a wise guy for other reasons, but not because his stock picking abilities. No. Wisdom in Buddhism is because it's the consequence of some kind of samadhi power. Am I blunt enough for you? I know people, the monks and nuns don't dare talk about this because it might be offensive to some of you. Mấy thầy mấy cô chắc không dám nói mấy cái chuyện này tại vì sợ cái phật lòng quý vị. Đối với quan niệm tôi, cái trí huệ, cái gốc của trí huệ phải có cái định lực mới có trí huệ được. Không có định lực đừng có trí huệ với tôi. To me, personally, you cannot talk to me about wisdom unless you have some kind of samadhi power to back it up. Clear? Okay? So for example, our young Mikado, oh, it sounds pretty good. Young Mikado. Because he reached first dhyana, now he's free from three things. He has a chance to be free from three things. Vì nó đắc được sơ thiền, bỗng nhiên nó có cái cơ hội để nó thấy được ba cái chuyện khác nhau. He's not as attached to food as before. Nó không có tham ăn như lúc trước. Now he can, if you tell him to lose weight, he say, yeah, okay, I lose some weight. That's why I told him, you should lose some weight. He said, yes, master. He's too young to be like that. Okay. Number two, he's not as attached to sleep. Thứ nhì là không có tham ngủ nữa. Okay. And number three, he's not attached to as what the monk I mentioned this morning to the third thing. The other thing. Must I spell everything out to you? Sex. Love is nothing wrong with love. Sex is something wrong with sex. Not funny. Don't find it funny. No, seriously. So, first dhyana, now he has a chance. He has a chance to step back and not as adversely affected by the people at lower level, by the three things, sleep, sex, and love. Excuse me, sleep, sex, and food. Nothing wrong with love, again. Okay? Is it clear? So now, that is what we call wisdom, by the way. You can see through that, at times when you have samadhi power, you see, what's so great about you? Ugly Sura. That kind of thing. You have that kind of chance. You're so ugly. And it frees you from the confusion. Okay?
And that is wisdom. Wisdom is a lack of confusion. Trí huệ là mình bớt bị cái mê muội. Okay? So the gradations of wisdom, as you progress along, you see clearer and clearer, you become less and less confused. So please be clear about it. Just because you cultivate, does not mean that you are no longer confused. I have a phone call from a woman a few days ago. She was crying on the phone. She said, Master, I've been cultivating with you, and why am I so confused? I said, so am I. He said, huh? What are you talking about? Me too. I'm confused. Absolutely. And that's where modesty comes in. Always. You're always confused about something. You know that, don't you know? But there's something called enlightenment. Rồi tới một trình độ đó và trình độ gọi là giác ngộ. Enlightenment is to be able to see true emptiness. Cái giác ngộ là cái thấy được cái chân không. And it's going to be a while before you get there. Còn lâu quý vị mới tới được. So you see the progression. Quý vị thấy cái quá trình không? I say, you need to go through more than 9 levels to get there. Nói quý vị nghe, quý vị phải qua ít nhất còn qua nhiều hơn là 9 cái giai đoạn khác nhau để quý vị mới tới được cái chân không. Okay. Oh, now I have 2 questions. Yes. Yeah. Nothing else to be said about it. Hinayana is confused like hell. Yes. Next question. So you get attached, then you get more affected. So wisdom will help you to be able to detach. And if you get detached more and more, then you get more and less affected by the condition. I'm getting there. You're getting too theoretical. Okay, so far we have samadhi and wisdom. Is it clear to everyone? Quý vị thấy rõ ràng, mình nói rõ ràng ngày hôm nay mình giảng gì rất rõ ràng là cái định, có định mới có huệ được. Okay, you cannot talk about wisdom unless you have samadhi. You need to cultivate samadhi before you can talk about wisdom. Thành chúng ta tu vậy. Cái chương trình tu hành chúng ta đó, mình chú trọng phát triển cái định lực của quý vị mới hiểu được lời tôi nói. I need to help you develop your samadhi power before you understand what I'm talking about. I have no choice. Cách duy nhất tôi có làm quý vị hiểu được là bằng giúp quý vị phát triển định lực quý vị thôi. Okay? Is it clear? Nghe rõ ràng chưa? Okay? I'm very clear about the purpose. I'm not going to mislead you. Okay? Tôi không muốn phí thời giờ quý vị, phí cuộc đời quý vị. Muốn hiểu phải tu định lực. If you want to understand what I'm talking about, you need to cultivate samadhi power. You need to develop it. Okay? Okay, now. Once you have samadhi power, naturally you have some wisdom. Okay. Khi quý vị có định lực tự động sẽ có cái huệ. However, there's an however. Có một cái sự khác biệt. Okay. That Thomas mentioned earlier. That is, the reason that you have wisdom is because
because of the preparation for you to have that wisdom in the training program. Tại sao quý vị tôi cứ nói chuyện quý vị mà có trí huệ? Tại vì trong lúc cái huấn luyện, cái chương trình huấn luyện định lực quý vị đó đã trồng cái nhân để quý vị khi mà quý vị có định lực sẽ hiểu được có cái huệ đó. Because in the process of cultivation of the training program we give you, and we train you on your samadhi power, we also plant the seed for you to understand, to have the wisdom associated with that samadhi power. It's not by coincidence. It has been pre-planned. Đã sắp đặt hết cho quý vị rồi. But then you come and fight me. Rồi xong quý vị cãi lộn với tôi. Okay? So, as you have samadhi power, as your samadhi power will energize your seeds, and you naturally understand those seeds. That's what the process is like. Còn ra khi quý vị mà có cái chủng tử đó rồi, and that is why it's very, very important for me to tell you right now to prepare for it. Thành ra trong cái thời kỳ mà chuẩn bị cho quý vị đó, I need to tell you about unpleasant things. Thành tôi trong thời kỳ này tôi phải nói những chuyện mà nó nhiều thì nó sốc tai một tí. For example, I tell you, stop talking about love and that kind of crap because it only confuses you. Chẳng tôi nói, quý vị không nên nói chuyện tình thương, không nên đề cao tình thương, không nên quan trọng tình thương. Tại sao? Cái tình thương nó làm quý vị nó tối tăm. Tôi dám nói những chuyện như vậy. Because I say those things because I want you to have the proper seeds. So when you have the samadhi power, you're not confused by those things. Thành tôi phải chặt những cái chủng tử tầm bậy đó để khi quý vị có định lực những cái chủng tử tầm bậy nó không có cơ hội nó nảy ra. So I do it on purpose so that I eradicate those seeds from you, your stupid seeds from you, so that when you have samadhi power, those seeds don't have a chance to mature. That's why it's unpleasant. Vì vậy, nhiều khi nó khó nghe. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. So we might plant some of the seeds so that when we get the future, we can divide it for certain area. All the area that we are not prepared, we might not get like that. That's right. That's the limit of my ignorance. I can prepare you so much. That's a curse. That's your curse. You get to the world's end. That's it. You're going to pirate. So if we find another master that has a different area that we could play, then you will take more wide. Absolutely. You have a broader. For example, along the line of your question, the Hinayana is very wise. They give you very good seeds. They prepare you very well, but still too narrow. So you'll be stuck in that realm. Mahayana is much broader. So you will not be as easily stuck. Okay. But Mahayana is so broad, it depends on the range of your teacher. You're still bound by the range of your teacher. That's why my attitude is that I'm not going to settle for second string. I will go for the best I can afford. Is it clear? The range is very important. You cannot settle for second strings. Not to me. The seeds are so important. We need to have those seeds first. Thành ra ông Ương hỏi là như vậy là cái ý nghĩa là sao? Cái câu hỏi tôi muốn chuyển câu hỏi tôi nói là cái chủng tử nó quan trọng, tại vì cái người thầy á, chỉ truyền được cái vô minh của người thầy rồi. Chẳng hạn như bên tiểu thừa đó, Nguyên Thủy đó, thì họ cái trí huệ rất là cao,
đều cái trí hiểu cao trong cái phạm vi nó eo hẹp thôi. Thành họ chỉ chuẩn bị được cho chúng ta trong cái phạm vi eo hẹp thôi. Còn trong Đại Thừa thì cái phạm vi nó rộng hơn nhiều. Thành ra cái chủng tử nó rộng lớn hơn. Nhưng cái khổ là chúng ta vẫn bị hạn chế bởi cái sự vô minh của người thầy của mình. Thành ra cá nhân tôi là tôi nhất định tôi không chịu đi học. Tôi về kiếm người thầy mình giỏi nhất để học. Tôi mới chịu học người thầy giỏi, thầy giỏi tiếng gì. Tại tôi muốn trồng cái chủng tử mà tốt nhất mà tôi có thể kiếm được. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Pháp thân là chân không? Chiếm trình độ nào hả? Đến cái nào hả? The question she has is we talked earlier about a person has at least two bodies, the Dharma body and the flesh body. The Dharma body is what? The Dharma body is basically true emptiness. And so the next question she has is, so in order for her to get to that Dharma body, true emptiness, I just mentioned that there are 9 different levels of samadhis or more. And he says, what are those 9 levels of samadhis? Cửu cái định, 9 cái định là từ sơ thiền cho tới sơ thiền, nhị thiền, tam thiền, tứ thiền, cho tới ngũ định, lục định, thất định với bát định là 8. There are 9 samadhis. The 8 samadhis that we all know of. First dhyana, second dhyana, third dhyana, fourth dhyana. And then 5th samadhi, 6th, 7th, and 8th level samadhi. Okay, those are the 8 samadhis, well known. The 9th samadhi, cái định thứ 9 is the samadhi of an arhat. Cái định thứ 9 là cái định của A-la-hán. Okay? That's when it begins to become interesting. Sau cái định A-la-hán rồi, lúc đó bắt đầu cái sự tu hành mới thực sự nó eo lên. Sau cái định thứ 9 rồi, lúc đó tu hành rất là thú vị. After the 9 level samadhi, cultivation is extremely fascinating. Okay, it can be brutal sometimes. Nhiều khi nó hơi vũ phu một tí nữa. Yes? Yeah. You find out when you get there. It's more you can take. How's that? Yeah. Yeah. There's a lot more you can take. It's a lot more scary than you think. Hôm nay nói cái cố định là sao? Tôi nói là sau cố định sao? Nó sau cố định đó, nó gắt gao hơn nhiều, và nó dễ sợ hơn nhiều. Ông không sợ. Tôi nói ông không sợ tại ông chưa hiểu cái sợ là cái gì. Thì lúc tới đó nó sợ, nó quá khả năng ông luôn nữa. Lúc đó ông sẽ sợ, dễ sợ lắm. Yes. Next question. Yeah. On the 8th label, if your choose 8th label, it's like on breakdown, you will lose it, you have to start again. You don't lose it until you get the 9th label for the next life.
No, you always lose it. You always lose it. Yeah. Why? Didn't I tell you this morning, Ước, to embrace difficulties and suffering? I told you. You will not listen. I cannot believe this. I spent an hour and a half talking to this guy this morning. I said, you know, you should embrace suffering. You should embrace hardship. And now he says, oh, yeah. This guy insists, is adamant about it. What need I do? Where I need to reach? What do I need to reach so that I don't lose it? You always lose it. Look at the Buddha, he loses it. He came to our world, he became confused. Mình sanh ra, the moment you're born, you're confused. Quý vị sinh ra, quý vị sẽ bị mê muội. Everyone gets confused. Tất cả mọi người đều bị mê muội. Ngay Đức Phật cũng bị mê muội. That is why birth is such a scary thing. Bởi vì cái sinh là một cái chuyện rất đáng sợ. Even Buddhas have no control. Phật mà sinh ra cũng mê muội như mình. Well, not quite, but let's pretend it's the case. He's the only one who's example of that. But he manifests all those things. He's the only one who's free from that. The only one. Everyone else is confused like hell. Sinh ra là sẽ bị mê muội, mình chịu thôi. However, the highest level of cultivation you reach, okay, you can get there again very easily in the future lifetime. That's what Earth wants to hear. He says, yeah. Now it makes sense for me to continue doing this. Of course, my friend. It's very good for you. Thì sự thật là khi mà quý vị tu, cái trình độ cao nhất quý vị đắc được á, là cái kiếp sau quý vị tới trình độ lại rất dễ dàng lắm, rất dễ dàng. Thành ra cái tu hành nó quan trọng. Mình càng ngày mình càng tiến bộ, thế đời sau mình càng dễ tới lại cái trình độ đấy, mà dễ hơn. Okay? Getting there the first time is very difficult. Cái lần đầu tiên tới mới là khó. Mấy lần sau, mấy cái đời sau nó dễ hơn nhiều. The subsequent times are much easier. Okay? You should not be surprised that, for example, I made fun of this old monk in the morning I told you about. I said, you're going to be stuck the rest of your life in third dhyana. It takes lifetimes to break through one level of samadhi. Quý vị đừng có tưởng chuyện nó dễ đâu nha. Người ta bỏ cả đời kiếp mới phá được mới thăng được một cái trình độ định. Không có dễ đâu. Hồi sáng tôi nói cái ông thầy đó mà ông thầy thu giỏi 72 tuổi đó, tôi nói thầy tu cái pháp thầy đang tu bây giờ suốt tới cuộc đời cuối cùng cuộc đời của thầy thoát tam thiền không nổi đâu. Tam thiền nó khó như vậy. This is how difficult it is to break out of third dhyana. Very, very difficult. Khó thoát tam thiền, dễ sợ lắm. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì không? Hoặc đi Hawaii.
Không, cái phương pháp mình huấn luyện là cái kiết già là tại vì một cái phương pháp còn nhiều phương pháp khác nhau. Chẳng hạn như là có những người tới đây tôi không dạy hết, chỉ biết họ là lạy Phật thôi. Phật họ đắc được tam thiền tứ thiền. Có nhiều phương pháp đó. Đâu cần phải ngồi kiết già đâu. Hay như bác Thân Hương đâu có ngồi kiết già được đâu, bác ngồi ghế thôi cũng đắc được, Bác là bác giỏi dễ sợ. Bác cứ tiến bộ đều vậy bác tới được ngũ định rồi. Cái đó khó lắm, từ tứ thiền tới ngũ định rất là khó. For example, Chin Chiang here, she cannot sit in full lotus. Full lotus is one expedient we teach, one powerful tool we use for training purposes. But there are many different ways. For example, people come here, I teach them only to bow to the Buddhas, and they reach dhyana levels. Chin Chiang here, she cannot sit in full lotus. She has to sit on a chair, but she's very impressive. She keeps on progressing. Now she's to the fifth samadhi. From fourth to fifth is very, very difficult. Okay. Any other questions? Okay. So we talked about mark. Nó nói về cái tướng. And nó nói về mà cái chuyện mà cái cửu định tới chừng nào phải tới được giác ngộ quá tới cái cửu định đó thì không cần nhất thiết phải tu cái pháp môn nào. Vấn đề là mình biết cái quá trình để mình cố gắng mình tới đó. Tại cái con đường mình phải qua mấy cái giai đoạn đó hết. Ai cũng phải qua giai đoạn hết. Bất cứ pháp môn này đều phải qua giai đoạn đó hết. Okay. The reason I bring up the nine samadhi is that no matter what dharma door you practice, whether you're externalist or Buddhist, you still have to go through all those 9 levels of samadhi. Tất cả mọi người đều phải qua 9 cái trình độ đó hết mới tới được giác ngộ. You need to go through those 9 levels of samadhis at least before you can make it to enlightenment. Okay? No matter what you do, bất cứ cái vị tu pháp môn nào nó cũng vậy, phải cần qua cái đó hết. Any questions? All right, so we're going back to the question earlier about samadhi, wisdom, and then enlightenment. What's it, the third one? Detachment. Okay. Để trở lại cái câu hỏi này hơi dông dài một tí, là hỏi là về định, huệ với là cái xả. Xả là sao? Wisdom is a broad stroke. Cái huệ là giống như là một cái bức tranh vậy đó. Okay. What is detachment? Cái xả là gì? Detachment is the individual pieces that make up the broad stroke. Bức tranh, cái xả là những cái thành phần mà quý vị nó tạo thành cái bức tranh đó là xả. Does it make sense to you? Nghe hiểu chưa? No? Of course it doesn't. So how do you come up with that broad stroke? By coming up with the individual things. Thầy muốn làm bức tranh bằng cách nào? Bằng cách là mình phải sơn từng cái thành phần, từng cái chi tiết đó. You get it? There's no magic. You have to work for it. Muốn xả là phải xả từng cái. That's why it took the Buddha 3 asamkhya
He helped us to make it. He understood a long time ago, but he still hasn't. Every single point. You say that when detachment from each thing comes up separately. You understand there's something called a broad stroke. There is a picture. You know it's there, but you need to fill in the details one by one. Isn't it fascinating? That's what makes cultivation fun. Coward. Nghe chưa? Ai như nghe? Di Lặc nghe cho rõ ràng nè. Cái xả với cái huệ chỗ nào? Cái huệ là mình biết rằng có một cái gọi là cái bức tranh. Cái xả là mình phải chấm từng chấm, mình vẽ từng cái chi tiết của bức tranh đó, mình vẽ xong rồi đó thành là cái Phật tánh của mình. Mình biết nó có rồi đó, nó có cái Phật tánh đó, nhưng mình phải vẽ nó. Nghe rõ không? Mình biết có cái hình đó, cái hình tên là cái hình Phật tánh. You know there's something called a Buddha nature, something called Buddha, and you need to draw it for yourself. This is a beautiful way of explaining Buddha. Can we put it somewhere in the book somewhere? I just came up with it today. It's the Boba inspiration. I bet you. This is beautiful. Oh, slow down. Let me clarify for you. Your enlightenment is the realization that there's something called a Buddha. Cái giác ngộ quý vị chỉ là cái sự ý thức rằng quý vị có cái gì, cái hình gọi là hình của ông Phật. Okay? However that picture comes about depends on you and me, each one of us individually. Mỗi người chúng ta mặc dù biết có cái hình tên là hình Phật, để chúng ta có cái cách vẽ nó khác nhau. That's why they call something called Medicine Master Buddha. Bởi vì có gọi là Dược sư Phật. There's someone called Amitabha Buddha. Có người gọi là A Di Đà Phật. There's someone called Jewel Accomplishment Buddha. Có người gọi là Bảo Thắng Phật, Bảo Thành Phật. There's someone called Mount Sumeru King Buddha. Có người khác gọi là núi Tu Di Sơn Như Lai. Mỗi người vẽ cái hình đó nó khác nhau. Each one of us draws it differently. Isn't that beautiful? Oh, I love this. Oh, I'm so proud of myself. Yeah, precisely. Very good. Cái quan điểm là cái Phật là không, là chân không. Cái gì nó còn đó, whatever. Buddha is true emptiness. Whatever you have, whatever you still attached to, Phật là chân không. Cái gì mà quý vị còn chấp đó is you draw it, that's when it disappears. Okay. Khi quý vị vẽ nó biến mất. That's the connection. You have to draw it before you can drop it. Quý vị phải vẽ nó rõ ràng thì mới xả nó được. And that's why at times it seems like we're so attached to it. Like, how come you're cultivating and you're so angry, you're so greedy? Because we are so close to that thing. We need to get so closer so that we can see it, then we drop it.
Does it make sense to you, Jimmy? You have to go back to Taiwan before you can drop your parents. Because the heaviest burden on you right now is your parents. You feel guilty since your brother left this world. Am I correct? You cannot resolve that until you go back and suffer. Then you can resolve it. And it may take several lifetimes. But you have to get started sometime. If you don't resolve it, it comes back and haunts you. Like asuras fighting each other. They don't resolve the fight, they come back and and go at it every single time. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. Mark. So that's what I talk about the painting. It's a mark. Thành ra cái tướng là cái tượng trưng cho cái bức tranh đó, cái hình tượng của Phật đó là cái tướng. Okay? And this thing here, this sutra here describes exactly the things you need to pay attention to. Excuse me. That will trip you. Cái kinh hay lắm, kinh này nó mô tả cho chúng ta thấy những cái mà chúng ta không biết, nó dễ làm như ta vấp. Mình không biết, mình coi đó là chuyện tự nhiên. We think it's natural. We don't realize we're getting tripped by these things. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Dễ ha. Mình tu 9 lần là xong. You need to go through 9 levels and you're done. Nothing to it. You nghe thấy rõ dễ dàng ha. You're talking about billions of dollars. What is 9? It's a pretty small number. Okay. Oh, all right. Next. 10. Okay, so slide number 10. Tấm thứ 10. The Thiên Thai Five Four Profound Meanings. Nó rõ hơn một tí về cái tông Thiên Thai, cái pháp của họ để nghiên cứu cái kinh này. The title. Title is Prajnaparamita Sutra, so it uses an analogy and a dharma classification. Cái tên của cái kinh này á, là có cái vừa dụ vừa pháp. Dụ là kim cang là cái dụ. Vajra is the analogy of something very hard, and dharma is the Prajnaparamita. Cái pháp á, là cái bát nhã ba la mật đa. So this title here contains an analogy and a dharma. Cái mục đề của kinh này á, nó nêu ra một cái dụ và cái pháp để mà giải cái giáo lý. The substance here, muốn thấy được cái thể kinh là cái gì thì it's about non-dwelling. Thể là gì? Không có trụ. You learn more about non-dwelling throughout this sutra. Cái kinh này giảng cho quý vị biết làm sao mà để không có trụ. Okay. Cả kinh này, the entire sutra teaches you about non-dwelling. Kinh này giúp quý vị tránh cái trụ. Okay? You learn more about it as we go along. Có người hỏi là cái trụ là gì? Trụ là các quý vị sẽ học từ từ, sẽ hiểu khi mà quý vị nghiên cứu cái kinh này. Okay? And this is it's related to your enlightenment. Cái trụ này nó liên quan tới cái sự giác ngộ của quý vị. Because as the story goes in Sixth Patriarch Sutra, he listened to this Dharma, this sutra, and he became enlightened.
Chẳng như trong kinh Lục Tổ, ngài Lục Tổ nghe đó, ngài Huệ Năng là nghe người ta tụng cái kinh thôi mà giác ngộ được, đắc được cái trụ. He understood about non-dwelling from listening to the sutra. Nghe cái kinh này thôi, nó có cái năng lực đó, nó do cái vị ý chứng nhận được cái trụ, cái vô trụ. That's how powerful the sutra is. Kinh nó mạnh như vậy đó, cái năng lực nó dễ sợ như vậy. This is why I encourage the students to come and listen to the sutra, okay? Because you want to take advantage of this incredible force, incredible power. Cái kinh nó có năng lực nó bất khả tư nghị. Quý vị phải tới ngồi nghe để mà hưởng cái lực đó, để mà hấp thụ cái lực đó. Okay. Why is that? Tại sao như vậy? Why can't you sit home and open the sutra and read it? Tại sao không ở nhà đọc kinh được không? What's missing? Yours truly. This morning I was careful to preface it with modesty. So you know I'm very modest until the truth comes out. Absolutely. Very good. There's one thing of course I'm kidding. I was hoping you think I was kidding. I'll put it that way. He's right. What you don't realize is that in this assembly we receive so much help when we get together like this. You think I have the wisdom? I told you today I say things about wisdom, about samadhi, about the painting. You think I prepare those things? Think about it. You think it's from boba? Jimmy said, yeah. You better believe it. I spent a fortune on my boba today. Jimmy says, hey, come on, show some gratitude. Quý vị nghĩ cho coi, ngày nay quý vị tưởng tôi ngồi tôi nói những cái chuyện là đình với Huệ mà trong cái xã bằng cách một cái bức tranh, một cái hình của Phật nữa nó. Quý vị nghĩ tôi soạn mấy cái bài nữa? Tôi có soạn đâu. I have no clue what I'm talking about. I will be talking about half an hour ago. I came here and talk about all these beautiful artistic things. It was me. Không phải cái miệng tôi đâu, cái miệng tôi không phải của tôi. Didn't come from me, it comes from someone else. So that point is well taken. You go to this assembly and you take advantage. You receive so much help. Mình được biết bao nhiêu người giúp đỡ mình. And that's why my claim is that you need to be humble before people are going to help you. Mình phải khiêm tốn, người ta mới giúp mình. Chứ nếu nghĩ mình giỏi, ai thèm giúp mình làm gì? If you think you're so great, who's going to help you now? Huh? Who's going to help you now? You're great already. In an assembly like this, we receive so much help from the Buddhas and the patriarchs and the Dharma protectors. Cái chỗ như vậy, mình ngồi mà tham gia cái pháp hội này, mình được hưởng cái sự giúp đỡ của Phật Bồ Tát, Lục Tổ, các tổ sư, các Long Thần Hộ Pháp. If you don't come here, you don't tune into Skype, tough luck. It's not going to be there on the sutra. It's going to be diluted on the sutra we print. Lúc mà in những kinh này ra đâu có được cái này đâu. When I explain sutras, Thomas edits it, and then Vicky cuts off a few more words, and then Honda say, no, I don't like these words. Let's change these words. It's no longer the same as right now. You know that? It's not the same. It's once in a lifetime. That's it. Như có một lần thôi. You miss this lecture, tough luck. And poor Kim Dean has been trying to transcribe my Earth Sutra, and you know what?
Because what I explained in her lecture that she transcribed is so different from what I have in my lecture notes. Two different things. This is not in my lecture notes anywhere. All right. Any questions or comments? So still no one wants to go with me today? You see how desperate I am. Yeah, I go back to reality where after the Vajra Sutra lecture, he said, thanks. We see you next week. Yes. There's a Vietnamese TV station that has a second 2-year anniversary, and they invited me, and I felt obligated to go because they give me an hour of free TV broadcast time every week, so I can't say no. In Garden Grove, it's very far. It's up to you. Yeah, I'm going. Okay. Yes. Okay. I have a brave soul, a Caucasian soul who is. I didn't finish now to be fair to these Caucasian people. I started this morning. I got sidetracked. I started saying this morning that it was brought to my attention that our temple is a temple of cultivation. Cái chùa mình là chùa để tu hành, and we have the facilities here to accommodate people's cultivation. Thành cái phương tiện đây là để giúp đỡ cái việc tu hành. Unfortunately, it's only geared towards women's cultivation. Đáng tiếc là chỉ có đủ cái phương tiện để mà giúp cho mấy phụ nữ tu hành thôi. There's no room for men. I'm getting fed up with that. Tôi chán. The women just take it for granted now. Mấy cô mấy bà, especially the female asuras, they take me for granted. Nhất mấy cái đứa Atula đó, nữ đó, nó coi thường chuyện này. So I'm opening up. I'm gonna have I'm gonna help the men's side more now. Thành tôi sẽ giúp với phía đàn ông để giúp tôi. So I'm considering renting around here to accommodate more males. For example, like during the Dharma assembly, like the coming Phổ Chi and Chan Chi. Okay. I probably will rent more places to accommodate more men and women as well. So this room here is big enough for around 60-70 people to sit, and we circumambulate outside. Thành ra cái Phật điện này lúc mình làm thiền thất mình có chứa khoảng chừng 60 người, 70 người. Lúc mình đi nhiễu ra ngoài mình đi nhiễu. Okay, and I will rent as many places as we can around here, so accommodate both the men and women. Okay. So I just wanted to make that announcement. That is, from now on, I will begin to accommodate men who request me to support the cultivation. That is, if they come, they want to stay around the temple and go to the temple, do the ceremonies and work around the temple, I will help. Tôi sẵn sàng giúp người đàn ông nếu họ muốn ở xung quanh gần chùa, muốn buổi ngày tới tham dự mấy cái lễ của chùa, tới ngồi tu thiền, tới làm việc ở chùa, tôi sẽ giúp đỡ họ. Okay? Any questions about that? No one's interested, of course. Không ai muốn hết. Okay. So non-dwelling is a substance. Không trụ là cái thể của cái kinh này. To give you a hint about the importance of non-dwelling. Quý vị thấy không trụ cho nào. Non-dwelling is a beautiful word. Cái chữ bất trụ này, vô trụ này nó hay dễ sợ. Nó hay ở chỗ nó tế nhị, nó cho chúng ta thấy
cái cách mà cái tính cách của cái chấp trước của chúng ta nó ra sao. It's beautiful in the sense that it beautifully describes the nature, the way that we attach to things. Dwelling refers to attachment. Cái trụ là nó liên quan tới cái chấp trước của quý vị. And this dwelling here has a connotation. Cái trụ nó có một cái ý nghĩa khác rất quan trọng mà tôi nói nó tế nhị. And I refer to its subtlety in the dwelling concept for this reason. It's woven in your operating system. Cái trụ đó nó nguy hiểm ở chỗ là nó cái liên hệ nó mật thiết với cái operating system was Vietnamese for that. With your Windows 7. Cái gì? Cái hệ thống vận hành của cái gì? Whatever it means. It's where we all stand on. Dwelling is where we reside. Cái trụ là cái chỗ mình đang ở. Okay? We don't reside anywhere. You have to learn to let go all the things that you depend on. Nói cách khác, cái không trụ có nghĩa là mình phải tìm cách mình chặt hết tất cả những cái mà mình đang cần bây giờ. Đó là không trụ. That's no dwelling. Yes. Very advanced. And this is why the externalists have such a hell of a time understanding the sutra. Cái quan niệm mình rất là sâu xa, có thể từ rất thô cho tới rất là sâu xa, đi rất vi tế cho tới rất là thô. For this dwelling here, non-dwelling here, concept here, you can go from very refined to very coarse to very very subtle. And this, vì vậy những cái bên ngoài đạo nó khó nó hiểu được kinh như vậy. Nó đọc hoài đọc có hiểu không được. They cannot understand it. No matter how often they read it. Why is that? Ta sẽ đọc nhiều vẫn hiểu không được. Forced dwelling is a tendency of alcohol and tobacco and attention and everything like that. So when you get more refined, what would be the next level after the fourth level? The example is the next level of The next level for you is fifth. The next level for you is fifth. Fifth samadhi. You have to make it to fifth before you let go another layer of dwelling. And it gets more refined as you progress upward. Make sense? Okay. Questions? Ai đang mang gì không? Okay. So, and number 3, doctrine. Thứ ba là cái tông chỉ. Clarify the doctrine. Doctrine says here that the doctrine here is that there's no mark whatsoever. Cái tông chỉ này nó là sao? Nó là không có tướng. Okay. Yes.
Non-dwelling. So let's say that I'm in the top middle of samadhi. Then am I gonna have all my atmosphere to that level or still and then add some more at the lower level? Very good question. Very good question. Hỏi rất hay. Hỏi là bây giờ chẳng hạn như mình ở cái trình độ tứ thiền, thì như vậy có nghĩa là mình hết tất cả những cái chấp trước của tứ thiền, hay là mình có một phần thôi. Okay. I keep on giving the analogy of the elevator. Your fourth level of samadhi means that you can have access to the fourth ground, the fourth level. Okay, you just have access to it. That's all. That's all you need. Cái định nó chỉ giống như là cái thang máy, nó cho phép quý vị tới đó. Okay, there's no guarantee that you still have a lot of work to do. Tới đó thôi, mình phải vào và phải dọn dẹp cái tầng đó, cả tầng luôn. You have the entire floor you need to work on. Một cái tầng thứ tư đó, tứ định đó, mình phải dẹp nó. Okay. Or you can move on to the fifth. Hoặc quý vị lấy cái tầng thứ 5. Yeah, it's only access. Don't be so hard on yourself. You only have access to the elevator. You haven't cleaned your fourth floor yet. Đừng có tưởng bở. It's not that easy, folks. Cái gì đừng có tưởng nó dễ. You don't think, oh, the master says, I'm fifth level samadhi. This is so great. Now I can retire. Forget it. You still have to clean your fifth floor. That's when you start working. Tôi nói cái vị là ngủ định để quý vị biết là ở trình độ đó mà lo sửa soạn mà sửa mấy cái ngủ định đi. Chứ không phải là nói ngủ định xong cái vị về là lè phè được đâu. Mới bắt đầu thôi. Okay? But at least you know that, you're fifth. Which reminds you you're supposed to clean up fourth as well. And third. Okay. Yes. The analogy is you go to Walmart, buy some mops and brooms. Cultivation part. Right? You cross your legs and you keep precepts. You have to keep precepts. Okay? You have to be open-minded. You cannot say, for example, like a guy I was making fun of this morning, the monk yesterday said, you're going to be stuck for a third dhyana for the rest of your life. He's cleaning his third floor. He's not wasting time, I assure you. He's cultivating his entire life. He's cleaning it up. However, my message to him is very subtle. You're not careful, you're going to be stuck there. You keep on cleaning and you keep on cleaning and back and forth. That's all you do. Yes. It's much more efficient to go up than go horizontal. Yeah.
Yeah, you clean the elevator shaft. You have to clean that. That's all we do. We clean the elevator shaft, and you can pick and choose which floor you're gonna wipe out. Okay. This is my bias. I do not like to go this way. Okay. I like to go up like this, and pick and choose where I need to clean up. Does it make sense? Because why is that? Because I worry. My problem is I worry that when I go horizontal, I'm going to be attached to these side things. You clean up, but you also are attached to things that you clean up as well. You enjoy the Marriott hotel room so much in Hawaii that as part of your cleanup, you say, well, I think I stay here for a little bit longer. And that's the trouble with cleaning horizontally. Okay? Any question? Ai thắc mắc gì không? Yes. Yeah, it's not clean yet. The first floor is still dirty like hell. And you say, and the master says, oh, you're first stage arhat. And you say, yeah. But as soon as you eat, all the affliction first floor arises, and you haven't cleaned them up because you have not cleaned them up yet. Okay, anything else? Yes. Well, people are so interested today. Wow. Usually people can't wait to get out of the Saturday afternoon lecture. Isn't it more efficient and easier to clean it up the lower column, once you reach the higher level? Much faster. Zap it. However, it's not that simple, because if you keep on going like this, you have no balance. You only go this. How can you go this, by the way? How can you go like this and not going horizontal, only vertical? Do I have any architect here today? Có ai làm kiến trúc sư trong này không? That's right. You cannot go up all the time. You cannot. So what's the assumption here? Làm sao quý vị lên được như vậy? It's come straight down. Right. That's right. The reason you can go up is because you went up before. Ngày hôm nay quý vị mà lên lè như vậy, tại quý vị đã từng lên rồi. Poor Mel and poor Josepha, they think they're hot. Keep dropping like a stone right now. However, you made it up there already. That's why it's so fast for you. You have to realize that people spend lifetimes cultivating to make it to one level, to cross one level. It's not that easy. Trust me. Very difficult. Okay? And how come you can go from, I remember going from third to fourth dhyana in 3 days. Lúc mà tôi luyện, từ 8 thiền tới 3 ngày tôi luyện xong. Why is that? Because back then I said,
third dhyana is too dangerous. I don't want to be here. I want to fly through it. And in 3 days, by myself, I flew through it. Okay. That's an indication I went through it before. There's no way it can be that fast. It's impossible. Let's face it. You cannot build a floor in 3 days. No one can. We're talking skyscrapers, okay? We all are building skyscrapers. So, at some point in time, you reach your peak from a prior lifetime. Now you have to build. Now you have no choice. That's our bias. I'd like you to go up there as quickly as possible, and then build your base, and then we naturally will go to the next level. Okay. All right. Any other questions? Cultivation is fascinating. You get the chance to have it both ways, I think. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. I think time's almost up. We have a date at the TV station at 5 p.m. where is a food and entertainment. Có đồ ăn không thưa cô? Tối nay cái đài TV có đồ ăn không? From 5 to 9 there must be some kind of food somewhere. No? I know, for example, there's entertainment, singers, famous singers, and I'm bringing a famous star to be movie star with me. She has a shades already. Any other question? Yes. Too low. How can you possibly tell for yourself? Can't tell for yourself. You're way too low. Yeah. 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 But I'm not the same as you are. You think we are the same? You really think so? I was temporarily at hurt. Yes. Of course, it's not something that the people where you came from can understand. It will be beyond them. It's beyond a lot of people, especially the people where you came from. How do I know that? Because of the Dharma they practice.
or the things they teach. People who understand will not teach. The teachers who understand will not on purpose help you plant the wrong seeds, do they? Right? They will not. Trust me, no teacher. You become a teacher because of an ideal text. It's not because of money. It's not because of profit. This is an ideal about teaching and helping people. That's what I believe in. Teachers are capable of. Okay? So the teachers, I do believe teachers are doing it out of their good heart, of the goodness, of their faith and their belief, their ideals. But the ideals are misguided because they don't have the clarity of mind yet to teach properly. So please don't take me wrong. When I say about these people, I don't mean that they're bad. I'm just saying they're confused. They're spreading the confusion. That's all they're doing. And you have to decide for yourself. It's not that easy. You think that you can read something I send you, or you can read my book for 5 times, 10 times, 50 times, and you can understand it? I told you my teacher taught me. He said one sentence. It took me 10 years before I understood what he meant. One sentence. And I was very lucky. Now after 10 years I could get it. We're talking today about non-dwelling here. Point number 2, substance is non-dwelling. The gradation of non-dwelling is so fine that you cannot. I only mentioned 9. There's a lot more. And that's the fun of cultivation. That's why I keep on insisting, I keep on trying to tell you. For goodness sake, please, please, be more humble. You're not that hot. You're not that smart. You're not that competent. Can I be blunt with you? You're so goddamn stupid. Excuse my language. And there's no way to make you understand it. You're so confused. Case in point, if you are wise, then why are you so unhappy about your life? Why are you so unhappy? Why are you so afflicted? Mình nói là có bằng cớ đàng hoàng, phải nói tầm bậy. Okay? Nếu mà quý vị thực sự muốn có trí huệ, tại sao quý vị phiền não dễ sợ như why are you so afflicted? Please tell me that. Where's your wisdom? All of you. Please explain that to me. If you think you're so smart, you think you have it all figured out, you think you are so fantastic, please tell me, why are you so afflicted? What I mean by affliction? Some of you don't understand what affliction is. Do you get mad? Có ai giận không? No. Kéo luôn sao? If you get angry, then you are so confused. If you think I'm angry, you're in more confused. Có nhiều người nghĩ tôi là giận nữa, người ta còn mê muội hơn quý vị tưởng tượng nữa. Okay? Are you greedy? Có tham không? Are you greedy for food? Mikado.
Are you greedy for food? Of course you are. Who isn't? That's affliction right there, folks. You confuse, you allow yourself to be confused by food. Vì thiếu sáng suốt mà để cho cái miếng ăn nó làm chúng ta tối tăm mặt mày. Cái gì hay ho đó? What's so great about that? You allow yourself to be confused. Remember, who asked you to have ice cream? Who asked you to drink, to take a drink? Có ai bắt quý vị uống rượu đâu? You chose to drink yourself. Right? So, why is that? Let me close point number 3 here on the slide. Tại tôi kết thúc cái này bằng nói cái gì? Nói cái điểm thứ 3 ở cái chỗ the third point of the doctrine is no mark. And meaning that you are confused by these marks, these external things. You think it's so great to drive a nice car. You think it's so great to eat a lobster. It tastes so good. The flavor is so good. Okay? And you don't realize that. It enters your stomach. 10 minutes later, you don't even remember what it tastes like. You don't remember, you think what it is. Your imagination runs wild. That's all it does to you. You don't even realize it. Okay? You torture yourself. And yet you think you're so smart. I know of a certain asura who would torment herself and get herself so worked up and she gets so pissed off, so afflicted. And then she look around and say, who am I going to afflict now? It's fascinating to me. I've been watching this girl for years now. She works herself all up. And she got so afflicted, she gets so upset. And what does she do? She goes around, picks fights with everyone else. And that's what you do. When you learn, you recognize these female asuras, you run away from them. You cannot win against them. They pick fights with you. That's how they do. All right, I'm just so tired when talking about asuras. All right. Because there's a no mark here means that ultimately, your Buddha nature that you all have, nó không có tướng, nghĩa là sao? Cái Phật tướng quý vị đó, okay, cannot be described. Cái Phật tướng quý vị có đó, nó không có thể diễn tả được. What it means is that everything you have that can be described is false. Nói cách khác, cái gì quý vị có thể thấy được, quý vị nhận thức được đó, nó đều là giả hết. The only thing true in this universe is your Buddha nature. Cái mà chân thật nhất trong cái vũ trụ này là cái Phật tánh của quý vị. Anything else is false. Tất cả cái gì còn lại đều là sai hết. Đều là giả hết. Including female asuras. They look pretty, but nhất là mấy con nữ Atula đó, trông mát mắt lắm, nhưng đều and that's what I mean by false. They're nice to look at, but you get close to them, you want to run away from them. That's what's false. There's always conflict. Nó có sự xung đột với nhau. Whatever is true, okay, would not have that kind of internal conflict. Cái sự
cái sự mà sự thật á, nó không có sự xung đột ở trong á. No tension. Only happiness. Chỉ là sung sướng thôi. There's no suffering. Okay? Any questions? All right. So anyway, that's all I have for you today. Yes? Cùng một lại. Vật tánh là cùng. Tất cả chúng ta đều có cùng một vật tánh hết. Một thứ thôi. Okay, the question she has, what is the Buddha nature? The Buddha nature is what we all have in common. This is why, deep down, we all the same. Bởi vậy, về cái thể đó, mình cùng cái Phật tánh, thành mình không khác nhau. Không khác nhau tí nào hết. We all share the same thing. Okay? Any other questions? Yes. Vàng pháp nhân sanh, Phật tánh nhân sanh. The question is the 10,000 things are arisen from conditions. Is the Buddha nature arisen from conditions? Okay. I don't know. Tôi không biết. Next. Khi mà thầy biến, thầy lười rồi thầy không trả lời. When I get lazy, I don't answer anymore. What do you think? Các vị nghĩ sao? Mr. Thomas, Mr. Academian, what do you think? No? Why not? Very good. Excellent. This is what happened with these Hinayana people. They this is what happened when you ask a question after hours. I get in a bad mood. Bây giờ hỏi sau khi mà 2:30 mà hỏi thầy những cái thầy cáu. Cái vàng vật á, là duyên sanh là đúng rồi, nó từ nhân duyên nó tạo ra. Nhưng Phật tánh nó đâu có sanh đâu, sao mà tạo ra được? Phật tánh không có sanh, Phật tánh là vô sanh. The Buddha nature is not produced. It's there already. There's nothing to produce. Okay. What is Buddha nature? People keep on talking about it. People share something in common. Cứ nói về cái Phật tánh hoài. It's something so mysterious. Okay. So why is it the same for all of us and yet we're so different? Look at it. Some of us are nice looking, some are not. Some are Asura, some are not. What is this thing about the Buddha nature sharing the same thing and yet we're so different? How can you believe that? Sao quý vị tin rằng mình có cái gọi là cái Phật tánh mà nó giống nhau hết, mà ngược lại mình thấy mình khác nhau dễ sợ lắm. Người thì lùn, người thì cao, người thì mập, người thì ốm, người thì đẹp, người thì xấu. Sao mà giống nhau chỗ nào? How can it be the same thing? Can you buy this Buddhism crap? Huh? Would you believe it? You really believe it? What is it then? Well, look, you just look at a physical nature. We're all made from the same elements. All expresses like those expressions outside. Okay. But as a French say, vive la différence. The difference is still have the same kind of flesh. Yeah. But the flesh has nothing to do with the Buddha nature. Yes, but you can understand that.
Buddha nature is a very deeper thing. It's going to be the same. And people are not going to buy that. It's not people are going to buy that text. You explaining something with some you explain the truth with something false. That doesn't work. But for me, Yeah. You can fool yourself with the false. Yes. Who else? He still get upset when at least he still comes to the lecture. Before I said, I'm not coming back. I'm not coming back next week. He dares offend me again. My goodness, when is he going to stop picking on me? I pick on everyone. I'm fair. Right, Carol? So what is Buddha nature? Because people keep on talking about it. And I'm surprised no one ever forced the issue. Mình nói chuyện này nhiều, Phật giáo nói chuyện, tại cái Phật tánh với là người mình rõ ràng nó khác nhau dễ sợ. Nó Phật tánh là cái gì được? How is it possible? Huh? I haven't figured it out yet, so yeah. Yeah, it is emptiness. Yeah. Excellent. This guy is good. This guy takes an engineer. Yeah, it takes an engineer. Okay. No, this is very good. This is how you explain the Buddha nature. Okay. In everything we have one common denominator. Tất cả gì mình có, nó đều có một cái, cùng một cái hết á. It's emptiness. Emptiness is part of us. Think about it. Cái mình nghĩ lại cho coi. Cái bản chất mình trong đó nó có sẵn cái không rồi. You buy that? That's what we share in common. Whatever the emptiness is, whatever you can conceptually, physically, the way you made up is something that's common to all of us, is something that's empty there. Okay? That emptiness there is a manifestation of true emptiness. It's not there. It's not there. Yeah. Mm-hmm. More than space. Space is only a concept. There's something called emptiness that is nothing there. Okay? The concept of true emptiness is nothing there. And if you look at the way we made up something plus nothing there. That's true emptiness. That's what we share in common. And that's a difficulty for us in trying to understand and get back to it, because we have no way of connecting with that. It's not there. Yes. Yes. Right. Right. Here's what it means. Okay, let me explain the concept, because Thomas number late. This is a very important concept that I'm so proud of. I just came up with it today, Jasmine. So Buddhahood, true emptiness, is just like a picture, a painting of true emptiness. Cái Phật tánh mình giống như một cái bức tranh của cái chân không. If you complete this painting, then you have accomplished true emptiness. Okay? Muốn đạt được cái chân không này là chỉ cần vẽ xong bức tranh này sẽ thành Phật. Okay? Here's the problem. The painting, you need to fill in the details. Muốn vẽ bức tranh nó là phải vẽ từng cái nét.
in order for you to draw each of these details, okay, successfully, you need to drop things. That's the process. Vẽ một cái chi tiết đó, nó bắt quý vị phải xả. You cannot accomplish that detail unless you completely understand it and you are able to say, I understand it now. I do not need, I'm not confused by it anymore. That's meaning by renunciation. Có nghĩa là sao? Quý vị phải hiểu rõ rằng quý vị đang chụp cái chỗ nào, đang kẹt chỗ nào, thấy rõ ràng rồi, mình nói tôi không kẹt nữa, quý vị mới xả, không có gọi là cái xả. Phải thấy rõ ràng mới xả mới được. Okay? And because we're different, because you are Ước and I am the big master, we paint drawings differently. For us to be able to complete our detachment, we need to drop different things ourselves. I need to drop monk things. You need to drop your worldly things. Okay? Wife, children. I mean, no, actually, but again, what we mean by dropping is not so much physically. It's about not getting confused by it anymore. This is the world. People say, "Oh, you Buddhist people are so superstitious. You're so crazy. How can you talk about not being confused by love? Love is so important in life." Okay? It's okay as long as you do not let it confuse you. We're not telling you not to eat. Đâu có ai biểu quý vị không ăn đâu. We're trying to teach you to eat in a way that you do not confuse yourself. That's what Buddhism is about. Thành ra Phật giáo chỉ dạy quý vị là nên ăn cách ăn mà để quý vị không ăn mà không bị mê muội. We can teach you how to love without getting confused by love. Có thể dạy quý vị một cách thương yêu mà không bị cái tình thương, cái ái tình nó làm mình mê muội. Okay? I can tell you, in our world right now, there are a lot of enlightened people. Hiện bây giờ trong cái thế gian này có rất nhiều người đã giác ngộ rồi. Many of them are married. Rất nhiều người có gia đình. They are enlightened anyway, vẫn giác ngộ như thế. They are not confused by love. Họ đâu có bị cái ái tình nó làm họ mê muội đâu. Now no one's going to become a monk and nun anymore. Bây giờ không ai xuất gia nữa rồi. If I have a choice, Master, could I? So detachment from us is to be, really means you're able to drop it, meaning that you're not confused by it. You cannot drop it because you cannot let go. But as soon as you're able to let go, no, we're not going to ask you to drop it. As long you're able to drop it anytime, why should you? Think of it this way, folks. Stupid people say Buddhism are so demanding. He teaches that he forced me to drop my mouse. Says no. If I force you to drop my mouse, am I not attached to your dropping your mouse? Huh? That's an attachment.
Quý vị đừng có hiểu lầm, đừng có nghĩ là Phật giáo bắt quý vị là phải bỏ hết tất cả. Đâu có đâu. Chúng tôi dạy quý vị là có thể không chấp vào tất cả cái gì hết á. Tại vì nếu chúng tôi bắt quý vị là phải bỏ hết tất cả, là chúng tôi đang dạy quý vị chấp vào cái bỏ. Là vẫn chấp như thương. Luke says, yeah, so my wife is safe. Right? If you're able to drop it, then you can keep it. You hear me? Randy, is it clear to you, Randy? If you will sign over your fortune to me, just sign it over and see what happens tomorrow. That's the test. Are you capable of doing this right now? If you are, no one's going to force you to drop it. Let me assure you of that. The reason I have to become a monk because I can. Okay? I have to drop it first before I'm sure I'm capable of dropping it. Then I accept money. Is it clear to you? Before, I could not drop money. Now I think I can. I think I can. No false advertising here. Is it clear? There's a methodology involved here. This is why I said people, enlightened people are married and all those things, because they're able to drop it. Once they drop it, they do as they please. The trick is to be able to drop at the first place. The trick is not to get afflicted at the first place. Then you can do as you please. Quý vị đừng có phiền não, tôi muốn làm gì làm. Chứ còn sân si, tham sân si đầy, cứ nghĩ là mình ngon lành. You're so full of greed, hatred and stupidity, and you think you're so hot. Yes. Convince yourself that, oh, well, I could drop this. You can believe yourself that you're capable of dropping it, but you're not really going to drop it. You could at any time, but in fact you can't. You just convince yourself that you could do that. Self-delusion is finished. With the theory of looking at things. The thing is, the truth of the matter is that it's not talk. You have to be able to drop it first to make sure that you can drop it. You can't talk about it. That's why we can always get married again. We have second chances. Any other question? Sao cơ? cây
ở đâu thì nó trùng duyên khởi về cái duyên của nó. Đó, cái cây nó từ ở trên rừng lấy ra rồi trên rừng đá lại họ không biết cái đó thì là bên giáo nó gọi là nó có cái tương tích với nhau, trùng duyên khởi với nhau. Chào, Phước Tự hiểu chưa? Trả lời đi. Đời sư cô đi. Giảng nghi sư cô hiểu đi. Không có trật chỗ nào. Cái đó không phải là Phật tánh. Phải trả lời chứ nó nhiều quá người ta không hiểu. Nó thẳng một câu thôi, cái đó không phải là Phật tánh. Ok. Thôi khỏi nói này, thôi hết thì giờ rồi, cô trật rồi, cô hiểu lầm rồi, cô không hiểu gì hết đó, cô nói tầm bậy. Cái Phật tánh sao mà nói duyên sanh được? Cái câu hỏi ta rõ ràng, Phật tánh có duyên sanh là không? Sao mà cái đô cái dùng ở trong, đâu có thể gì ở trong, nói tầm bậy không? Không hiểu gì Phật tánh mà nói tầm bậy. Giảng sao mà nghe được? Câu hỏi rất rõ ràng, Phật tánh có duyên sanh là không? Nghe câu đó lập tức á, cô mà hiểu pháp, cô nói là cái sanh á, là trật ngay lập tức, đừng nói chuyện duyên nữa. Câu hỏi nó dốt, tôi mới cười. Phật tánh mà sao mà sanh được? Vô duyên lãng xẹt. Cái dân tiểu thừa nó không hiểu được cái chuyện sanh với tử, thành nó mới hỏi chuyện sanh. Tôi mới chọc tiểu thừa. Không hiểu gì hết. Phật tánh sao mà sanh được? Hả? Có ai hỏi cô về cái dùng đâu? Ai hỏi cô về cái dùng? Hả? Câu hỏi là gì? Đừng có ngụy biện. Người ta hỏi mình trả lời cái câu hỏi. Thì im lặng rồi mà nghe. Nghe cho rõ ràng. Thầy dạy cho cô ngày hôm nay, thầy Vĩnh Hóa dạy cho ni sư Như Hương ngày hôm nay, Phật tánh không có sanh. Đừng nói dùng với tôi, không có dùng gì ở trong này hết á. Cô biết cái gì về dùng, cô nói về cái dùng. Nói trong chữ, nói trong nghĩa không hiểu gì hết. Người ta đang kẹt cái chỗ đó thì giảng cái kẹt người ta chứ. Đem sách nó nói làm cái gì? Cô nói là cô nói cái hiểu biết của cái sách vở của thôi. Cô nghe được cái lời, cô không thấy được cái kẹt người ta. Mình nói pháp mình giúp cái vợ cái kẹt người ta, chứ không phải để biết cái hiểu biết của mình. Hiểu biết mình không quan trọng. Phải nghe người ta đang kẹt chỗ nào, mình giúp người ta giải tỏa cái kẹt người ta chỗ đó. Nó pháp ở đó đó, chứ không phải đâu nói sách đâu. Sách mình là con vẹt. Any questions? I had to handle some Vietnamese confusion here. Very confused. We had too many sutras, many books, too many books. Đọc nhiều quá, chưa hiểu. That's why I said earlier this morning about knowledge. Knowledge is supposed to liberate you, not to bind you down. Cái trí thức của mình đó, nó phải giúp cho mình giải thoát. Chứ kẹt, đâu có làm kẹt mình được. Okay. Any other questions?
All right, we stop here today then. They still need to straighten out the arrangement for tomorrow at 8 o'clock. Who's going? Who's leaving at 7 and 8 and stuff like that? She needs to straighten it out. Amy is staying here because she has to work on the stuff, right? The laser stuff. We have enough drivers. So Thomas is driving on her place, on Amy's place. Yeah, tomorrow. I don't know whatever but he's one of the drivers. That's the whole point. Whatever. Yeah, you can. When you meet at my place, I'm leaving at 6. Did you call Roberta and tell her? You have to call her because she doesn't pick up and check her emails. She may not, so you have to tell her by phone. Okay. So please coordinate with her and make sure we have the people at 7 to 8 straight now. I only know about myself. So why don't we finish this? Why don't allow me to finish my stuff, and then you can continue and talk and hash out details about tomorrow and tonight, whatever. Okay. Thôi bây giờ mình kết thúc cái chuyện này cho nó xong đi, xong rồi quý vị có thể họp nhau rồi nói chuyện về cái chuyện này.